Xuân Ngọc và ngày hôm nay thì tôi sẽ chia sẻ cho các bạn một trong những cái phương pháp để chúng ta có thể điều trị tàn nhang. Thực ra hiện nay trên thị trường thì chúng ta có thể biết là có rất nhiều các phương pháp để chúng ta có thể điều trị tàn nhang cho đi hiệu quả, hay là có rất nhiều các cơ sở chúng ta đang quảng cáo rất nhiều các phương pháp điều trị tàn nhang nó hiệu quả rất là cao. Tuy nhiên thì trong quá trình mà khi mà tôi điều trị thì tôi nhận thấy là không phải ai cũng có khả năng đáp ứng với các phương pháp đấy. Chúng ta có thể điều trị tàn nhang bằng cách là chúng ta dùng laser này, chúng ta dùng phương pháp peel, chúng ta có thể là lăn kim, chúng ta chấm thuốc, hay là chúng ta có thể là bôi kem chẳng hạn. Rất nhiều các phương pháp để nó có thể điều trị tàn nhang. Tuy nhiên thì mỗi với một khách hàng thì chúng ta có thể có một cái đáp ứng nó sẽ khác nhau. Trong số các phương pháp ấy, thì các bạn chắc là các bạn sẽ biết được một số những cái cơ sở mà chúng ta quảng cáo là ví dụ như là điều trị tàn nhang 1 lần 2 lần là nó có thể khỏi hoàn toàn. Ok, nó có thể khả năng nó có thể xử lý được sau 1 đến 2 lần. Tuy nhiên thì các bạn hình dung khi mà chúng ta điều trị mà càng hiệu quả càng nhanh ấy, thì nó sẽ có cái nguy cơ nó tăng sắc tố càng cao. Một trong những cái cách mà chúng ta có thể điều trị được tàn nhang nhanh, ví dụ chúng ta có thể dùng cái laser IJAK bước sóng 532, chúng ta bắn cho nó bong tróc ra. Sau khi nó bong ra cái là nó sẽ hết cái tàn nhang đấy. Hay là chúng ta có thể dùng cái peel, chúng ta chấm cái TCA, thì sau khi chúng ta chấm xong thì nó cũng sẽ bong tróc cái tàn nhang đấy ra. Tuy nhiên thì các bạn sẽ gặp một cái vấn đề là khi mà nó bong ra như thế ấy, thì cái hàng rào bảo vệ da chúng ta nó sẽ bị yếu đi và cái nguy cơ nó tăng sắc tố rất là cao. Là khi mà chúng ta điều trị tàn nhang ấy, đối với tôi khi mà tôi điều trị tàn nhang thì tôi sẽ phải cân nhắc cái việc là khách hàng có đáp ứng với cái điều trị bằng cái phương pháp laser hay là phương pháp peel hay không. Phương pháp laser nó là một trong những phương pháp mà nó cho chúng ta hiệu quả rất là nhanh. Sau khi mà chúng ta điều trị tầm khoảng 1 đến 2 lần là nó có thể đạt được hiệu quả luôn đối với phương pháp mà bắn bong tróc ra. Tuy nhiên thì bởi vì cái nguy cơ nó tăng sắc tố nên chúng ta sẽ thay song song cái phương pháp mà bắn bong tróc ấy, thì chúng ta có thể có một cái phương pháp khác nữa mà nó sẽ an toàn hơn, đó là cái phương pháp mà dùng cái bước sóng 1064. Thì đối với phương pháp này thì bắn nó sẽ nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Tuy nhiên chúng ta phải cần số buổi nó sẽ lâu hơn, có thể lên đến tầm 10 đến 12 buổi gì đấy, nó sẽ khoảng tầm khoảng 3 tháng thì chúng ta mới điều trị dứt điểm được cái tàn nhang đấy. Nên là khi mà tôi điều trị ấy, thì các bạn có thể là hình dung khi mà tôi điều trị, cái đầu tiên là tôi sẽ phải bắn test trước một vài nốt. Thường tôi sẽ bắn bằng cái bước sóng 532, tức là bắn cho nó bong tróc, nhưng mà tôi sẽ bắn test ở những cái vùng ở hai bên má, hai bên thái dương này. Tức là cái lần đầu tiên tôi sẽ bắn trước ở những vùng đấy và để xem một tuần sau thì những cái nốt đấy nó bong ra nó sẽ đạt được hiệu quả như thế nào. Có những trường hợp mà sau khi nó bong ra thì gần như nó mất hết toàn bộ nốt tàn nhang đấy và da nó không ảnh hưởng gì cả. Và nếu mà như thế thì chúng ta có thể là sau một tuần chúng ta dùng cái năng lượng đấy, dùng cái bước sóng đấy để chúng ta có thể bắn toàn bộ mặt. Thì như thế thì sau khi bong ra thì khách hàng nó sẽ không có vấn đề gì cả. Nhưng nếu như mà khi mà chúng ta bắn test một vùng như thế này mà sau khi bong ra nó có nguy cơ nó bị tăng sắc tố, thì nếu như nó tăng sắc tố thì chúng ta sẽ phải chuyển sang bắt đầu khác. Nhiều trường hợp là tôi biết là nếu như các bạn dùng cái bước sóng 532 các bạn bắn ngay từ buổi đầu tiên luôn thì nó sẽ gặp nó có thể là một là chúng ta có thể khỏi hoàn toàn luôn, sau khi bắn xong cái nó sẽ bong ra toàn bộ và da chúng ta trở nên sáng lên rất là đẹp. Tuy nhiên sẽ có những trường hợp mà da bị nhạy cảm đối với cái vấn đề laser, sau khi chúng ta bắn xong thì nó sẽ bị tăng sắc tố lên và nó sẽ đen sạm hơn so với đầu rất là nhiều. Nên là khi đối với tôi đầu tiên tôi sẽ dùng cái bước sóng 532 trước. Trong cái trường hợp này của tôi thì đầu tiên tôi bắn 532, nhưng mà đối với cái ca này ấy, sau một tuần sau khi bong ra thì nó sẽ ra khách hàng bị kích ứng tăng sắc tố, nên tôi sẽ không dùng cái bước sóng 532 nữa mà tôi chuyển sang cái bước sóng 1064, tức là tôi sẽ bắn nhẹ nhàng hơn. Bắn theo kiểu bắn toning toàn bộ mặt, kết hợp với cái phương pháp mà bắn laser toàn bộ mặt như thế thì tôi sẽ tiếp tục dùng cái phương pháp nữa là chúng tôi sẽ lăn kim để ức chế sắc tố. Tức là các bạn hình dung là để chúng ta điều trị được cái tàn nhang ấy, chúng ta có thể có hai cách. Một cách là chúng ta lấy đi sắc tố của nó đi, lấy sắc tố của nó đi có thể bằng cái bước sóng 532 chúng ta bắn cho nó bong ra, hay là chúng ta dùng cái bước sóng 1064 chúng ta bắn theo kiểu nhẹ nhàng cho nó vỡ sắc tố ra thì nó sẽ bay hết sắc tố trên bề mặt. Cái cách thứ hai nữa là chúng ta sẽ dùng một cái sản phẩm để ức chế sắc tố. Thường cái sản phẩm tôi sử dụng có thể là cái glutathione, vitamin C hay là những cái tranexamic. Chúng tôi sẽ lăn kim xong rồi đưa cái sản phẩm đấy nó xuống ở tế bào melanocyte để nó ức chế sắc tố, nó không cho sắc tố nó sinh ra nữa. Và đấy là cách để mà tôi đang điều trị. Tức là đầu tiên tôi sẽ test bằng bước sóng 532, nếu như nó đáp ứng tốt thì tôi tiếp tục tôi điều trị bằng 532 cho nó khỏi luôn hoàn toàn, thì thường 1 đến 2 buổi là nó khỏi. Nhưng nếu như nó không đáp ứng, có những trường hợp bị tăng sắc tố thì tôi sẽ chuyển bằng 1064. Và đối với bước sóng 1064 thì tôi bắn ở cái ngưỡng năng lượng nó nhẹ hơn rất là nhiều. Kết hợp với cái việc bắn laser 1064 thì tôi sẽ kết hợp với cái lăn kim nữa để bôi sản phẩm để ức chế sắc tố. Thì trong cái trường hợp này thì sau khi điều trị xong ấy thì có thể cái phác đồ của tôi nó sẽ phải rơi với tầm khoảng cỡ 8 cho đến 10 buổi. Tức là tôi sẽ phối hợp giữa cái việc mà lăn kim và laser, cứ cách một buổi laser thì tôi sẽ có một buổi lăn kim. Nó sẽ phối hợp vừa việc lấy đi sắc tố và cái việc thứ hai nữa là ức chế sắc tố để tránh cái trường hợp nó bị tăng sắc tố trở lại. Ngoài ra thì khi mà khách hàng về nhà ấy, thì chúng ta sẽ cho khách hàng bôi cái kem chống nắng, bôi gần như là
chúng ta tuyệt đối phải cái việc bôi chống nắng là gần như là bắt buộc để các bạn khi mà điều trị tàn nhang hay là điều trị những cái vấn đề liên quan đến nám, tàn nhang, sắc tố. Sau khi mà chúng ta bôi kem chống nắng thì buổi tối chúng ta có thể sử dụng thêm một số những sản phẩm để chúng ta dưỡng da, ví dụ như là sản phẩm có chứa hyaluronic acid hay là vitamin C. Thì đấy là những sản phẩm nó vừa giúp cho da chúng ta giữ được ẩm. Cái thứ hai nữa là cái vitamin C nó giúp cho da nó sáng hơn. Thì đấy là cái cách để mà chúng ta có thể điều trị được một cái tàn nhang, nó sẽ đảm bảo thứ nhất là vừa an toàn, thứ hai nó vừa hiệu quả. Nếu như da mà chúng ta da khỏe, da không bị kích ứng thì chúng ta sẽ bắn 532 luôn, nó sẽ bong ra luôn, rất là ok. Nhưng nếu mà không đáp ứng được thì chúng ta nên phối hợp giữa phương pháp bắn toning cộng với cái lan kim thì nó sẽ cho chúng ta một cái hiệu quả nó tốt hơn rất là nhiều. Ok, đây là cái video mà tôi sẽ chia sẻ cho bạn về cái vấn đề điều trị về tàn nhang. Ở những cái video tiếp theo ấy thì tôi sẽ chia sẻ cho bạn thêm những cái phương pháp để chúng ta có thể điều trị sẹo rỗ hay là điều trị nám. Các bạn cũng có thể đăng ký cái kênh YouTube này của tôi. Các bạn có thể là kích vào cái nút đăng ký để chúng ta có thể cập nhật theo dõi tất cả những video của tôi sau này. Vì khi mà các bạn đăng ký xong có một cái nút chuông ngay bên cạnh ấy, thì khi mà bạn kích vào đấy thì những cái video sau này của tôi đăng lên ấy, thì các bạn có thể cập nhật, nó sẽ tự động nó báo về cho mọi người để mọi người có thể xem được luôn. Thường thì một tuần thì tôi có thể sẽ có những cái video tôi đăng lên cho các bạn theo dõi. Ok, xin chân thành cảm ơn các bạn.